trọng sinh trở lại năm 1992, xuống hầm làm thợ mỏ, ngăn chặn vụ tai nạn mỏ xảy ra. Anh cần giấy đó để làm gì? Xếp lỗ. Giấy giới thiệu chỉ có thể chứng minh tôi hiện là dân của làng Lương Sơn Bạc, không thể chứng minh tôi là người tốt. Thẻ người tốt còn phải do anh cấp cho tôi. Cái gì là người tốt, người không tốt? Nói chuyện âm dương quái khí quá. Giấy chứng nhận không có tiền án tiền sự bị nói thành thẻ người tốt. Xếp lỗ rất chán ghét cách nói chuyện của Võ Tòng. Tôi cũng đang thắc mắc, làm mấy ngày thợ mỏ cần cái thẻ người tốt làm gì? Chán chết đi được. Đời đã Võ Tòng, nói rõ ràng. Anh muốn làm thợ mỏ à? Tìm hiểu về thị trường khai thác than, tìm hiểu về quy trình vận hành an toàn dưới hầm. Đến lúc đó mở một cái mỏ than nhỏ kiếm được 7-8 triệu tệ. Xếp lỗ trợn mắt ngạc nhiên. Câu này không phải đùa à? Tương lai 3 năm nữa, khu mỏ Hồng Hội mỏ than nhỏ mọc lên như nấm. 5-6 năm sau có thể kiếm được vài triệu, thậm chí cả chục triệu tệ. Nhưng Võ Tòng lại chẳng có chút tâm tư mở mỏ than nhỏ nào. Cầm lấy giấy chứng nhận đi đến khu mỏ Hồng Hội tìm Mã Cường. Võ Tòng, tại sao cậu muốn gặp trưởng mỏ Tô? Con biếu thịt cừu cho anh ấy. Tôi muốn nghiên cứu kỹ hệ thống thông gió và quy trình kiểm tra chất lượng ở mỏ than của chúng ta. Sau này mở mỏ than nhỏ sẽ hiểu rõ hơn. Cậu muốn mở mỏ than nhỏ ở khu vực Hồng Hội. Điều đó thật tuyệt. Hi hi, trước tiên học kỹ thuật đã. Trực tiếp xuống mỏ đi một vòng, sẽ hiểu rõ các biện pháp an toàn. Miệng nói những lời này nhưng lòng lại chửi. Cái kỹ thuật đần độn, nếu hệ thống thông gió, quy trình kiểm tra đạt chuẩn và an toàn, có thể xảy ra cháy nổ và khí độc, có thể chết hàng chục người. Võ Tòng dùng 8 ngày tới để tìm ra những rủi ro ẩn chứa ở đâu. Chỉ có thông qua sự sắp xếp của trưởng mỏ, sắp xếp cho anh ta làm việc với đội trưởng Tôn trong bộ phận thông gió, hoặc nhân viên kiểm tra nồng độ khí độc mới có cơ hội. Nhưng chuyện này không dễ nói chuyện với quản lý mỏ. Đồng chí nhỏ, sự việc của anh Mã Cường vừa nói với tôi xong. Anh đi nhân sự báo danh, miễn là thủ tục hợp lý sẽ sắp xếp anh lên công tác. Không cần gặp tôi đâu nhé. Còn kéo anh Mã Cường lên, người ta đêm qua trực đêm, bây giờ muốn ngủ, cũng không nên gây phiền phức cho người ta chứ. Nhìn vào mặt anh Mã Cường, trưởng mỏ Tô mới chịu gặp Võ Tòng một lần. Tôi trưởng mỏ, mở cốp xe của anh để tôi để đồ vào. Quay lại phía xe 3 bánh, cầm tối thịt cừu xuống. Đồng chí nhỏ, không cần thiết vậy đâu. Em trai tôi gần đây, đúng giờ đúng hẹn mang thịt cừu cho anh em thợ mỏ. Mang một con cho ông trưởng mỏ cũng tiện thôi. Anh đừng từ chối đấy. Anh mà nói vậy, lãnh đạo sao có thể từ chối được. Cảm thấy nhẹ nhõm một chút. Võ Tòng đến gần chiếc xe hơi. Ông trưởng mỏ Tô cũng đến gần chiếc xe hơi, mở nắp cốp lên. Tôi không mang tiền theo. Anh đi lĩnh ở kế toán đi. Sao ông trưởng mỏ Tô lại muốn trả tiền tôi? Tôi chỉ có một yêu cầu, báo trước cho bên dưới biết. Điều tôi vào nhóm an ninh, lái xe kiểm tra tuyến đường cũng được, kiểm tra ống khói cũng được, làm công tác thông gió cũng được. Sắp xếp cùng tổ trưởng thường trong một tổ. Nụ cười của ông trưởng mỏ Tô có vẻ không thoải mái. Chắc đứa bé này còn mưu đồ gì đó. Đồng chí nhỏ, còn yêu cầu gì nữa không? Hi hi, chỉ muốn ông nhân danh vị trí mỏ trưởng, dặn dò với lính lác bên dưới, đừng quá khó cho người mới. Võ Tòng biết lãnh đạo lớn không thích thịt cừu, nhưng đi làm việc thì cũng phải mang theo chút gì đó. Đồng chí nhỏ, tôi sẽ nói với phòng nhân sự và đội phó an ninh, sắp xếp anh vào tổ an ninh giám sát, làm việc hợp đồng, lương thưởng tuân theo quy định. Lời ông trưởng mỏ nói rất rõ ràng. Đi làm thủ tục nhận việc ở bộ phận nhân sự. Nhờ sự giới thiệu của quản lý mỏ, Võ Tòng đã nộp được 10 tệ tiền đặt cọc, nhận được 2 bộ quần áo làm việc. Thời gian vào làm việc là 2 ngày sau. Sáng hôm sau, tại phòng kiểm tra an toàn, Tôn tổ trưởng an ninh nói năng rất hùng dữ, làm mọi người dưới quyền mình sợ hãi. Người mới à? Vâng, lãnh đạo bảo anh phải chăm sóc tôi. Tôn tổ trưởng nghĩ người đeo kính này là người mới, do quản lý mỏ giới thiệu nên không vui. Người do lãnh đạo giới thiệu thì sao? Có phải cao hơn người khác không? Chết tiệt, không phải xuống hầm mỏ làm than đen sao? Còn đeo kính nữa, đeo kính thì sao? Đặc biệt à? Có tai thì lên ngồi văn phòng đi. Võ Tòng đứng cách 3 người trong hàng ngũ, nghe Tôn đội trưởng nói, mới biết người đeo kính là người mới, do quản lý mỏ giới thiệu nhưng cũng bị mắng chửi. Đến gặp Võ Tòng, trong mắt Tôn đội trưởng, cả hai đều là người mới. Anh cũng mới phải không? Không phải, tôi là thợ mỏ của tổ trưởng thường. Hôm nay mới chuyển sang nhóm kiểm tra an toàn. Thợ mỏ thuộc tổ trưởng thường à? Làm đó không tốt à? Chuyển sang nhóm kiểm tra làm gì? Nghĩ công việc này dễ hơn thợ mỏ à? Đầu óc lãnh đạo đều bị dị tật. Đội trưởng, tôi chính thức làm việc ngày mai. Hôm nay tôi muốn làm quen quy trình kiểm tra. Đừng giao nhiệm vụ cho tôi, coi tôi như không có. Điểm này rất đáng chú ý. Tôi là đội trưởng mà không thể phân công nhiệm vụ cho hắn. Phân công ai cũng được trừ hắn. Coi như Võ Tòng không tồn tại. Đội trưởng Tôn thở dài. Có 10 mấy nhân viên an ninh đi ở phía trước hướng về miệng hầm. Ê anh bạn anh làm khâu nào? Chàng trai đeo kính vừa mới bị mắng, không mấy muốn nói chuyện với Võ Tòng. Công nhân điện. Khi anh ấy nói mình là công nhân điện, Võ Tòng thấy trong mắt một bó dây điện dày mỏng khác nhau, dính vào vách của hầm mỏ kéo dài vào trong. Dây điện, tia lửa bùm, một vụ nổ lớn. Nhớ ra rồi, nhớ lại một số chi tiết mà Thường Phát Bình đã nói.
Công nhân kiểm tra đường dây điện. Kiểm tra đường dây điện. Đúng, nguyên nhân vụ nổ là do sự cố chập điện. Sự cố chập điện gây ra vụ nổ khí ga chỉ có thể do tia lửa do sự cố chập điện gây ra vụ nổ. Điểm then chốt đã được tìm ra. Bằng cách nào đi nữa, cũng phải kéo tất cả mọi người lên trước khi vụ nổ xảy ra. Cần phải báo cáo các lãnh đạo về hệ thống đường dây điện cũ kỹ, có nguy cơ bị chập điện gây ra vụ nổ lớn. Không ai tin lời một nhân viên an ninh mới vào nghề, nhưng có một điểm có thể xác định, đó là khu vực đó trước thời điểm vụ nổ, nồng độ khí ga vượt quá tiêu chuẩn. Có điểm then chốt này làm bảo đảm. Bằng cách này Võ Tòng sẽ chứng minh mình không nói láo.